Gần đây chắc mọi người cũng biết đến cái chiến dịch tôi đồng ý rồi chứ. Với riêng mình thì cái chiến dịch này nó xuất hiện trên Facebook rất là nhiều và mình cảm thấy nó như spam luôn. Mình cũng biết rằng cái chiến dịch này là dùng để ủng hộ cái hôn nhân đồng tính. Bản thân mình thì mình cũng không kỳ thị hay phân biệt đối xử gì với người đồng tính đâu. Nhưng mà cái việc cái chiến dịch này cứ có những cái hình ảnh lặp đi lặp lại rất là nhiều lần khiến mình cảm thấy phản cảm và có phần khó chịu luôn. Các phong trào ủng hộ người đồng tính gần đây diễn ra rất là mạnh mẽ và có rất nhiều các bạn trẻ đã bị đồng tính theo phong trào. Nam thì không ra nam, nữ thì không ra nữ. Các bạn này, bạn nam thì ăn mặc lố lăng, trang điểm, son phấn, các bạn nữ thì xăm trổ hút thuốc lá, thậm chí còn có những cái đôi mà còn thân mật nhau, hôn hít nhau ở nơi công cộng. Như thế thì cũng đâu có gì hay đúng không? Đã thế thì mấy bạn này đã có cái tinh thần tự nhận thức rất là cao. Nếu mà lỡ gọi là bọn gay hay bọn les thì sẽ bị nhìn những cái ánh nhìn là lườm nguyết ngay. Nhưng mà mình gọi như thế thì cũng đâu có khác gì là gọi là bọn con trai hay là bọn con gái đâu, đâu có ý kỳ thị gì đâu. Cuối cùng thì mình cũng muốn nói rằng hôn nhân đồng tính thì không thể có con theo cách tự nhiên được, mà những cái gì không thuận theo tự nhiên thì không nên ủng hộ. Bản thân mình thì không kỳ thị hay phân biệt đối xử với người đồng tính, nhưng hôn nhân đồng tính thì mình không ủng hộ. Cậu ơi, cho tớ hỏi, cái nào là người đồng tính với chuyển giới nhỉ? Người đồng tính thì là người yêu người đồng giới tính với mình, nam yêu nam, nữ yêu nữ. Còn người chuyển giới thì cứ như là cô Lâm Chi Khanh ấy, cô ấy phẫu thuật chuyển giới từ nam thành nữ ấy, thì là người chuyển giới. Trên thực tế thì quan điểm của bạn Nam vừa rồi được rất nhiều người ủng hộ. Đây là trái đất. Cho tới nay chỉ có 16 trên 193 quốc gia trên thế giới công nhận hôn nhân đồng tính. Có những nước còn coi đồng tính là bệnh hoạn, tội phạm, thậm chí còn áp dụng luật tử hình dành cho người đồng tính. Mới đây vào tháng 4 năm 2014, Brunei đã cho phép tử hình một số tội phạm, bao gồm cả người đồng tính, bằng biện pháp ném đá đến chết. Liệu những hình phạt này có thích đáng với những người đồng tính không? Thực sự đồng tính là gì? Cùng X-Full tìm hiểu nhé! Tổ chức Sức khỏe Thế giới WHO đã loại đồng tính khỏi danh sách bệnh từ năm 1990. Hơn nữa, đồng tính cùng với dị tính đều là một biểu hiện của đa dạng tính dục. Để xác định được tính dục của một người, ta dựa trên 4 yếu tố. Đầu tiên là giới tính sinh học. Phần lớn mọi trường hợp có thể dễ dàng xác định giới tính sinh học qua phương pháp quan sát bộ phận sinh dục. Nhưng cũng có một số trường hợp phải dựa trên cả gen, tinh hoàn hoặc buồng trứng. Không như nhiều người nghĩ, ngoài nam và nữ, còn có những kiểu giới tính sinh học lai giữa nam và nữ gọi là lưỡng tính hoặc liên giới tính. Những người lưỡng tính có cả tinh hoàn và buồng trứng. Mình dùng quần xịp đại diện cho giới tính sinh học. Thứ hai là bản dạng giới. Khác với giới tính sinh học, bản dạng giới không thể xác định bởi các quan sát hay phân tích sinh học. Bản dạng giới của một người là giới tính tự xác định của người đó, là nam, nữ hoặc không phải nam hay nữ. Tất cả được quyết định bởi cách người đó nghĩ về bản thân họ là ai. Chính vì thế mình sử dụng bộ não đại diện cho bản dạng giới. Tiếp theo là xu hướng tính dục, tức là việc bạn bị hấp dẫn giới tính với người khác một cách lâu dài, gọi là xu hướng tính dục chứ không phải là xu hướng tình dục, vì xu hướng tính dục bao gồm cả tình cảm, hành vi và tình dục. Trái tim được mình sử dụng để minh họa cho xu hướng tính dục. Cuối cùng là thể hiện giới, là một nhóm các chuẩn mực hành vi gắn liền với nam hay nữ giới, được người khác cảm nhận thông qua quần áo, kiểu tóc, phong thái, công việc. Ví dụ như các bạn nữ được gọi là tomboy khi có thể hiện giới là nam và được coi là cá tính. Các bạn nam mà điệu đà, cư xử như nữ giới thì được coi là quái tính. Đùa thôi, nhưng có một điều quan trọng mà nhiều người hay nhầm. Thể hiện giới không liên quan tới xu hướng tính dục hay bản dạng giới. Một tomboy thì không liên quan tới chuyện người này có đồng tính hay chuyển giới hay không. Mình dùng cái áo đại diện cho thể hiện giới. Người đồng tính là người có bản dạng giới trùng với xu hướng tính dục. Gay là những người nghĩ mình là nam và thích nam. Lesbian hay còn gọi là les là những người nghĩ mình là nữ và thích nữ. Một điều đáng lưu ý ở đây là giới tính sinh học không có giá trị trong việc xác định một mối quan hệ là đồng tính hay dị tính. Bisexual hay còn gọi là người song tính là những người có thể yêu được cả hai giới. Xu hướng tính dục của họ nằm ở giữa. Nếu để ý, bạn có thể thấy trên 4 thanh tính dục ở đây đều không bị cố định bởi hai đầu nam hoặc nữ, mà nó là một phổi liên tục. Điều này thực sự có ý nghĩa rất lớn trong việc tôn trọng đa dạng giới tính, không đơn giản như thuyết nhị nguyên, ngoài nam và nữ còn có khoảng trung gian.
Những người chuyển giới được gọi là transgender. Chuyển giới là hiện tượng những người muốn thay đổi giới tính so với giới tính sinh học khi sinh ra. Năm 2010, Pháp đã trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới loại bỏ chuyển đổi giới tính ra khỏi danh sách các bệnh tâm thần. Nhiều người nhầm lẫn rằng những người phải trải qua phẫu thuật mới gọi là người chuyển giới. Nhưng thực ra một người được gọi là chuyển giới chỉ cần khi họ có bản dạng giới và giới tính sinh học khác nhau. A được hiểu chính thức là asexual, những người vô tính. Nhưng ngoài ra mình cũng thích ý nghĩa thêm của A là ally, những người ủng hộ LGBT. Vậy đó, tình yêu thì rất đa dạng. Để mọi người phân loại được các loại tình yêu thì cũng hết một cái clip dài mấy phút. Người ta thì hay tôn sùng những cái kiểu tình yêu vượt thế hệ, tình yêu vượt biên giới hay tình yêu không phân biệt màu da, địa vị xã hội. Nhưng lại có những cái định kiến đối với cả những tình yêu đồng tính. Điều này xảy ra bởi vì trong xã hội đang có một cái gọi là tiêu chuẩn hóa dị tính. Có nghĩa rằng công chúa thì phải lấy hoàng tử, đàn ông thì phải mạnh mẽ, hay phụ nữ thì phải yếu đuối. Dị tính là đa số và việc biến đa số trở thành tiêu chuẩn sẽ giết chết sự đa dạng và tự do cá nhân. Mình không muốn có một đám đông nào cấm mình thủ dâm chỉ bởi vì họ không thủ dâm, dù cho họ có đông thế nào đi chăng nữa. Điều này cũng có nghĩa rằng cái quyền kết hôn ý là quyền tự do của mỗi người, và nếu nó không có ảnh hưởng đến ai cả thì bản thân mình, những người dị tính hay là đa số không có quyền cấm đoán hay là ngăn chặn quyền của những người đồng tính cả. Chỉ đơn giản như vậy thôi. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Nhớ subscribe Xfuho để có thể tiện theo dõi. Và hãy lên Facebook Xfuho, ấn like và comment thật nhiều để chúng mình trở thành các bạn X với nhau. Chào bạn nhé.